Chào mừng các bạn đến với Góc Tâm lý, kênh chia sẻ những kiến thức về tâm lý học và ứng dụng vào cuộc sống. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một nội dung quan trọng của tâm lý học, đó là hiện tượng mồi tiềm thức, tiếng Anh là subliminal priming. Chắc hẳn bạn đã nghe đến khái niệm tiềm thức, đây là một khái niệm tâm lý học nhưng xuất hiện phổ biến trong cuộc sống thường ngày. Tuy vậy, ít người để ý và tìm hiểu sâu về tiềm thức bởi ảnh hưởng của nó đến hành vi con người là rất tinh vi, khó nhận biết. Trong video này, Góc Tâm lý sẽ giúp các bạn hiểu rõ hơn tiềm thức và hiện tượng mồi tiềm thức. Khi xem xong video, bạn sẽ thấy tiềm thức dù có vẻ yếu thế hơn ý thức, nhưng có khả năng giật dây hành vi con người một cách bất ngờ. Trước tiên, chúng ta hãy tìm hiểu một thí nghiệm tâm lý nổi tiếng của hai nhà khoa học Chen Bozong và Katie Liljenquist được xuất bản trên tạp chí Science năm 2006. Thí nghiệm như sau. Hai nhà khoa học yêu cầu những người tham gia thí nghiệm kể về một lỗi lầm khủng khiếp, trái với đạo lý mà họ từng làm và miêu tả về cảm giác khi đó. Tiếp theo, một nửa số người được yêu cầu đi rửa tay. Cuối buổi, hai nhà khoa học hỏi tất cả những người tham gia có sẵn lòng tham gia một nghiên cứu khác một cách tình nguyện để giúp đỡ một nghiên cứu sinh nghèo hay không. Kết quả là, trong nhóm người không rửa tay, có tới 74% người đồng ý tham gia, còn nhóm đã đi rửa tay thì con số này chỉ là 41%. Thí nghiệm trên có thể lý giải như sau. Việc các nhà khoa học hỏi về lỗi lầm quá khứ của người tham gia là một cách khơi gợi lại cảm giác tội lỗi trong họ. Do đó, khi có đề nghị làm việc thiện nguyện, họ dễ đồng ý vì muốn làm điều gì đó để làm dịu đi cảm giác tội lỗi vừa nhắc tới. Và đặc biệt hơn là, với nhóm người đã đi rửa tay, hành động rửa tay khiến họ vô thức cảm thấy như rửa bớt đi cảm giác tội lỗi, nên nhu cầu làm việc thiện nguyện cũng giảm đi. Chúng ta cũng như những người tham gia thí nghiệm biết rằng, về mặt lý trí, logic, việc rửa tay không thể gột rửa đi tội lỗi hay xoa dịu đi cảm giác hối hận. Nhưng về mặt tiềm thức, cảm giác thì việc tẩy rửa vật lý không chỉ có ý nghĩa ở mặt vật chất, mà còn khiến ta liên tưởng đến ý nghĩa tinh thần. Ví dụ, chúng ta cũng hay thấy hành động tẩy rửa, làm sạch trong các nghi lễ tôn giáo mang ý nghĩa thanh tẩy những điều xấu xa, tội lỗi. Hành động vật chất này mang tính tượng trưng nhưng có tác động đến cảm nhận tinh thần của những người tham gia nghi lễ. Và trong thí nghiệm khoa học trên, ta thấy sự tác động này khá rõ ràng. Việc rửa tay tạo một ý niệm trong tiềm thức, khiến người tham gia rửa bớt đi cảm giác tội lỗi và thay đổi suy nghĩ khi lựa chọn tham gia nhiệm vụ thiện nguyện sau đó. Thí nghiệm về cảm giác tội lỗi, rửa tay và làm thiện nguyện là một ví dụ điển hình cho thấy những gì ta trải nghiệm có ảnh hưởng đến tiềm thức và tiềm thức lại ảnh hưởng đến các hành vi về sau. Đến đây, nhiều bạn sẽ đặt câu hỏi. Vậy tiềm thức là gì? Tại sao nó lại gây ảnh hưởng một cách phi lý trí như vậy? Tiềm thức là những suy nghĩ, ý tưởng, niềm tin, cảm xúc tồn tại trong tâm trí mà bạn không ý thức được nó. Nói rõ hơn, đó là những điều trong tâm trí bạn nhưng bạn không ý thức, lý giải nó bằng lý trí logic được. Tâm trí chúng ta luôn tồn tại hai phần, một là ý thức, mang tính duy lý bậc cao, và hai là tiềm thức, mang tính cảm xúc bậc thấp. Một hành động trải nghiệm chủ quan của bạn luôn được đưa vào hai phần, ý thức và tiềm thức. Khi bạn tiếp nhận thông tin, bên cạnh việc ghi thông tin vào ý thức để suy nghĩ, đánh giá, nó luôn kích hoạt những ý niệm, cảm nhận trong tiềm thức. Dù bạn không nhận ra, nó vẫn âm thầm tác động đáng kể lên hành vi của bạn. Ví dụ, bạn gặp một người để trao đổi công việc. Ý thức của bạn biết rằng cần tập trung vào nhiệm vụ chính là công việc. Còn các yếu tố nhỏ nhặt ngoài lề như khuôn mặt, màu da, kiểu tóc, trang phục, mùi nước hoa của người đó là điều không liên quan đến công việc, không nên phán xét, đánh giá. Nhưng sự thực, tất cả các yếu tố mà bạn tiếp xúc sẽ kích hoạt những ý niệm, cảm nhận trong tiềm thức của bạn về người đó, dù chỉ là một ý niệm thoáng qua, và nó sẽ ảnh hưởng đến cách bạn ứng xử với người đó. Mồi tiềm thức là việc một tác nhân trong quá khứ tạo nên một ý niệm trong tiềm thức một người và ảnh hưởng đến hành vi của người đó sau này. Sự ảnh hưởng này chính là sức mạnh của tiềm thức khi được mồi. Mồi tiềm thức xảy ra khi con người tiếp xúc với tác nhân ở dưới ngưỡng nhận thức. Hay nói cách khác, tác nhân bên ngoài chưa đủ mạnh và rõ ràng để tác động đến ý thức, lý trí của một người, nhưng nó vẫn tác động đến tiềm thức phi lý trí của người đó. Ví dụ khác về ảnh hưởng của mồi tiềm thức. Ví dụ khác, những bộ phim, câu chuyện kinh dị chúng ta từng xem, đọc sẽ ảnh hưởng đến tiềm thức chúng ta. Cho dù lý trí ta biết rằng đó chỉ là nội dung giải trí, không thật, nhưng nó vẫn âm thầm ám ảnh vào tâm trí. Về sau, khi gặp tình huống có vẻ rùng rợn như khi đi ở nơi vắng vẻ, khi nghe tiếng động trong đêm tối, tiềm thức từng bị mồi sẽ khiến bạn liên tưởng đến những điều đáng sợ, khiến bạn càng sợ hãi hơn. Thậm chí ý thức của bạn cũng không ngăn chặn được nỗi sợ từ tiềm thức này. Khi này, ảnh hưởng của tiềm thức còn mạnh hơn cả lý trí, ý thức. Ví dụ, bạn đi vào chùa sẽ muốn lễ Phật, làm từ thiện, công đức. Còn bạn đi vào quán bar, karaoke, bạn sẽ muốn ca hát, nhảy nhót, giải trí sôi động, hưởng thụ. Những yếu tố về không gian, bối cảnh sẽ tác động đến cảm xúc, tinh thần, tiềm thức của bạn và sẽ ảnh hưởng đến suy nghĩ, hành động sau đó. Điều này giống như câu nói gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Các yếu tố môi trường sẽ ít nhiều ảnh hưởng đến hành vi của chúng ta. Có một số dạng mồi tiềm thức mà các nhà tâm lý học đã chỉ ra như mồi ngữ nghĩa, mồi trực quan, phản ứng mồi, mồi nhận thức và khái niệm, mồi tích cực và tiêu cực, mồi liên tưởng và ngữ cảnh, mồi khứu giác. Trong phạm vi video này, mình không thể giới thiệu chi tiết các dạng mồi tiềm thức.
Nếu bạn muốn mình làm thêm video về nội dung này, hãy cho mình biết qua phần bình luận nhé. Trong thực tế, môi tiềm thức được vận dụng rất nhiều trong truyền thông, quảng cáo, bán hàng, điện ảnh, diễn thuyết, nghi lễ, hoạt động tôn giáo, tâm linh. Hàng ngày bạn tiếp xúc với vô số thông tin, tác nhân từ xung quanh. Đó chính là vô số mồi tiềm thức trong cuộc sống. Chúng ảnh hưởng đến tiềm thức chúng ta một cách tinh vi. Ta không thể dùng lý trí, logic để hiểu về ảnh hưởng của chúng đến tâm trí chúng ta. Đến đây, bạn đã thấy được rằng tiềm thức khi bị mồi có thể ảnh hưởng đáng kể đến tâm trí, hành vi con người. Vậy khi nào thì tiềm thức dễ bị mồi nhất? Hay khi nào thì các tác nhân bên ngoài ảnh hưởng đến tiềm thức một cách dễ nhất? Đó là khi tâm trí con người ở trạng thái tự do vô định, thụ động, thiếu tập trung, thiếu mục tiêu. Ví dụ, khi chúng ta vào siêu thị với tâm trí tự do, không có kế hoạch mua hàng cụ thể, chúng ta rất dễ bị thu hút bởi nhiều món hàng hay ho, bảng quảng cáo bắt mắt, sản phẩm khuyến mại thu hút. Khi đó chúng ta dễ bị mồi bởi những thông tin hấp dẫn. Kết quả là chúng ta mua thêm nhiều thứ ngoài kế hoạch, hoặc tốn thêm nhiều thời gian để xem xét, cân nhắc những thứ hấp dẫn mà không cần thiết. Thậm chí có những món đồ ta mang về nhà rồi mới thấy lãng phí khi đã mua nó. Có một bài học mà mình rút ra về mồi tiềm thức, đó là tuy mình không thể kiểm soát các sự việc ảnh hưởng đến mình như thế nào, không thể dùng ý thức can thiệp vào tiềm thức, nhưng chúng ta có thể sắp xếp môi trường tốt quanh mình để khuyến khích những điều tích cực và hạn chế những điều tiêu cực. Chẳng hạn, chúng ta cố gắng sắp xếp nơi ở ngăn nắp để hạn chế tiềm thức, làm quen với sự bừa bộn. Hoặc chúng ta lên kế hoạch mua sắm hay kế hoạch làm việc để hạn chế việc tâm trí tự do vô định, dễ bị sao nhãng và bị thu hút bởi những mồi tiềm thức ngoài lề. Hay chúng ta có thể tạo môi trường học tập nghiêm túc, cài đặt lại những thiết bị điện tử làm mất tập trung như điện thoại, máy tính, để có chúng không thu hút cả ý thức lẫn tiềm thức của bạn, để bạn tập trung cao độ vào nhiệm vụ. Ngoài ra, không chỉ các tác nhân từ ngoại cảnh, mà cả những suy nghĩ, lời nói của chính chúng ta cũng tạo nên ý niệm trong tiềm thức và ảnh hưởng tới tâm trí, hành vi của chúng ta sau này. Ví dụ, bạn gặp một người lần đầu, bạn âm thầm nhận xét người đó. Chẳng hạn, người này tí hí mắt lươn. Một suy nghĩ đó, dù thoáng qua, nhưng cũng đã gieo vào tiềm thức bạn một ý niệm, khiến bạn dần có thành kiến khi lần sau tiếp xúc với người đó. Hoặc giả sử có một người khen bạn khi bạn làm tốt một việc nào đó, bạn lại ngượng ngùng trả lời, ôi đó cũng là ăn may thôi, thì câu nói ấy cũng gieo một hạt giống tự ti vào tiềm thức. Nếu bạn nhiều lần gieo hạt, tưới tắm cho tiềm thức bằng những ý niệm như vậy, thì dần dần lý trí bạn sẽ tự đánh giá thấp bản thân. Vì vậy, chúng ta cần chú ý, không chỉ với những gì ta tiếp xúc bên ngoài, mà còn cả những lời nói, suy nghĩ của chính bản thân mình nữa. Video này đã giới thiệu đến các bạn hiện tượng mồi tiềm thức, ảnh hưởng của nó đến hành vi con người, và những điều ta có thể làm với tâm trí của mình. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu bạn muốn góp tâm lý làm video về chủ đề tâm lý nào, hãy cho mình biết qua phần bình luận nhé. Cuối cùng, xin chúc bạn luôn tư duy tích cực và có một tâm trí lành mạnh. Xin cảm ơn.